Thêm một chút mất hơn 30 phút để đi tìm món khô rắn đặc sản ở đây. Những tưởng là khô rắn An Giang, nhưng mà cái người bán người ta nói là cái rắn này là rắn nhập từ bên Campuchia về. hôm nay, ở Lý Đầu Việt Nam mong muốn mang đến cho các bạn những trải nghiệm chân thực nhất khi thử một chút các món ăn đặc sản của An Giang nhé. Mất vỏn vẹn 5 phút thôi để đi tìm món cơm bò, nhưng Cơm bò ở đây hôm nay là do người Kinh nấu, bởi vì người Chăm thì đang trong cái tháng ăn chay nên họ không nấu cơm bò. lẩu mắm An Giang, bánh bò thốt nốt, trái trăm nhiệt đới, tất cả sẽ được Team một chút chia sẻ với các bạn ngay bây giờ. Trời sáng sớm, cỡ 10 giờ à, nhưng mà chúng mình quyết định ăn sáng bằng cơm bò và bánh bò. Nghe lời dặn của thổ địa, phải ăn bên kia sông kia kìa, chúng mình quyết định khăn gói đi tìm khám phá làng Chăm. Từ thị trấn thì các bạn hỏi đường đến phà Châu Giang nè, để đi qua được làng Chăm bên Tân Phong bên kia. Cặp bờ đi một đoạn thì các bạn sẽ thấy ngay cái tủ bánh bò ven đường đấy. Cô, mình bán gì cô? Bánh bò nướng. Bánh bò nướng hả? Mình có bánh bò nướng rồi, còn bánh gì nữa khác không? Không. Bánh gì bán bao nhiêu ạ? 3.000 bánh. Cho con 4 cái hả? Ăn bánh kia 2 bánh, bánh này 2 bánh nha. Lấy cả 2 cái, mỗi thứ 2 cái. Có 12.000 thôi. Bánh bò này rất thơm và nhờ sữa các bạn. Mùi vị rất đặc biệt. Bò nướng nha, bò nướng Châu Đốc. Ăn bánh bò này nhớ uống nước suối nha các bạn. Bánh bò Châu Đốc này ăn ngon nhưng mà hơi bị nghẹn. Nhất định phải uống nước suối nha các bạn. Chào cô, ở đây chỗ nào bán cơm bò ngon vậy? Giờ này ăn chay ở ngoài bán cho về chút Kinh bán trong ban chú. Hốt Ăn xuống dưới cỡ. Sao hôm nay nghỉ vậy? Cái sâm bò. Tại vì thấy ăn chay, Thấy ăn chay người ta nhịn không thôi. Dạ là ăn chay à? Bán là cũng không may ăn nữa. Dạ. Rồi, cảm ơn cô nha. May quá, đi ngược về hướng thánh đường Jamil Aza mà chúng ta đã từng đề cập ở tập trước thì lại gặp ngay quán cơm bò. Thấy lóng ngóng cô chú bảo liền: lại quán cà phê đi, muốn ăn cái gì kêu tôi nước thịt cho ăn. An Giang có người Chăm và văn hóa Chăm thì không bàn cãi nữa nhé. Họ không ăn một số con vật như là chó nè, mèo, rắn, chuột và đặc biệt là con heo. Thịt heo mà cũng không ăn. Tuy nhiên cần nói rõ cho các bạn biết là người Chăm ở vùng Ninh Thuận thì khác lắm mà nha. Họ ăn thịt heo được. Ăn phèo không? Ớt đầy đủ không? Không, không ăn phèo. Nước mắm có để ớt có đầy đủ không mấy cưng? Đến ăn làm con cơm bò thì chắc là một thiếu sót đó các bạn. Cơm bò ở đây hôm nay là do người Kinh nấu, bởi vì người Chăm thì đang trong cái tháng ăn chay nên họ không nấu cơm bò. Vậy mình phải tìm đến một quán của người Kinh và mình nghĩ là mùi vị cũng tương tự thôi. Thịt bò rất dai và thơm. Dạ. Mình có kêu thêm phèo nướng. Nè heo nướng. Phèo nướng à? Phèo dai, ngọt, gan bò nướng. Bò rất là mềm và thơm. Với cảm giác con bò này là được thả đồng rất là nhiều, nên là thịt nó rất là chắc và nó có một cái vị nó khác biệt với cái bò mà mình hay ăn ở thành phố á. Lòng bò thì dai và ngọt, cái này mới nướng xong nha, rất là nóng và thơm. Nước mắm ở đây thì vừa đủ ngọt thì rất là phù hợp với khẩu vị của mình. Cháo bò ở đây người ta gọi là súp bò, đây có một miếng tiết nè. Cháo này thì rất là thơm. Đầy đủ nè, 4 đôi đũa luôn cho 4 người ăn luôn đó, ăn thử cảm ơn chú. đi cho biết ngon dở. Chúng ta hãy cùng nhau đi tìm khô rắn nhé các bạn. Đi ơi, ở đây có chỗ nào bán khô rắn? Khô rắn hả? Con đi thẳng đường này nè. Cố ăn mấy đường này. Loài rắn vốn rất đáng sợ, nhưng khô rắn lại là món ăn đặc sản trứ danh miền Tây mà có lẽ ai cũng phải nếm thử. Khô rắn không gì? Đó.
Wow. Wow. Rắn được dùng làm khô ở đây thường là rắn bông súng nè, rắn nước và rắn ri nè. Để làm nên một món khô rắn thật là ngon thì phải trải qua nhiều công đoạn như là lột da, cắt thịt, tẩm ướp và phơi khô. Người dân họ bảo là khoảng 11 tới 12 kg rắn thì mới làm được 1 kg ra khô rắn mà thôi. Cái này mình nhập ở đâu về? Biển Hồ. Cam. Đúng. Hiện tại thì mình đang thưởng thức cái món khô rắn này các bạn. Đây là khô rắn và mình mua ở chợ Châu Đốc. Nói chung là sau khi mà nướng và ăn, cảm nhận của mình thì là thịt nó hơi bị mặn một chút. Nó có một vị tanh đặc trưng của loài rắn. Và cái người bán người ta nói là cái rắn này là rắn nhập từ bên Campuchia về. Và mình cảm thấy là rắn này là rắn nuôi nên là khi mà mình nướng thì nó có cái mỡ nó chảy ra, nhìn nó rất là gọi là béo. Và cảm giác khi ăn thì cũng rất là béo. Nhưng mà có một điều mình không thích ở cái khô này, tức là nó hơi bị nó quá mặn. Và cái thứ hai á là thiếu cái vị cay, bởi vì người ta không phải ướp với ớt, chỉ ướp đơn giản là ướp với ướp muối mắm thôi. Nên là mình cảm thấy mình cũng không thích lắm, nhưng mà các bạn có thể ăn thử nhé. Có vẻ cậu Hành nhà ta không thích khô rắn lắm, nhưng mà chúng mình nghĩ rằng ăn với cơm hoặc dùng với bia thì chắc chắn sẽ rất phù hợp. Nhớ thử món này nha. Chào các bạn, hiện tại thì Han đang ngồi trong một quán lẩu mắm tên là Bảy Bồng 2 trong thành phố Châu Đốc, An Giang. Phải nói là lẩu mắm đây rất là ngon, mặc dù đây không phải là đầu tiên Han ăn lẩu mắm, nhưng mà phải nói là cái mùi vị ở đây rất là đặc biệt và gần như nó xô đổ tất cả những cái quán ăn lẩu mắm trước giờ mà Han đã ăn. Cái rau ở đây nó rất là ngon các bạn ạ, rất là ngon, rất là tươi. Các bạn ăn hết rồi. Còn cá ở đây là hôm nay mình ăn lẩu cá hú. Cá hú thì thường là người ta nói là cá hú rất là mập, nhiều mỡ. Nhưng mà ở đây thì các bạn xem này, cá hú ở đây thì rất là chắc, thì rất là chắc nè. Con thân to thì chắc, cảm giác ăn nó không bị mềm, nó không bị ngán luôn. Thịt ở đây cũng rất là ngon, đặc biệt là cái nước này thì không quá mặn. Bình thường thì mình ăn lẩu mắm ở các chỗ khác á, thì người ta sẽ nói là nước mặn một chút thì ăn cơm và ăn bún sẽ ngon hơn. Nhưng mà ở đây thì nước rất là vừa. Đây các bạn nhìn bạn nữ bên cạnh mình ăn thì các bạn biết sẽ ngon như nào. Các bạn ơi, hiện nay Hí đang có mặt tại con đường dẫn vào chùa Hàng Còng. Và trên đường đi thì Hí bất ngờ gặp phải một cái trái đen đen như thế này, rất là dễ thương, rất là xinh. Và đây là một cái trái gắn liền với tuổi thơ của rất là nhiều người, nhưng mà Hí thì chưa từng ăn bao giờ. Ở đây người ta gọi là trái chăm. Bây giờ Hí sẽ ăn thử cho các bạn thấy trái này như thế nào nha. Bây giờ mình Hí ăn không, có thể ăn với muối. Trái này nó có vị hơi chua chua, nhưng mà có vẻ như trái này nó hơi non, nó hơi đắng đắng chát chát, chua chua mềm mềm. Nhìn bên ngoài Hí cứ tưởng là ăn trái mồng tơi, nhưng mà thật ra thì nó ngon hơn trái mồng tơi rất là nhiều. Nếu các bạn có dịp tới An Giang thì các bạn sẽ nhìn thấy họ bán ngoài đường rất là nhiều, và các bạn có nhìn thấy hái được ở một cái số cái cây mà đang trên đường đi vào cái ngôi chùa Hàng Còng này thưa các bạn. Trái trăm mang đến hương vị tuổi thơ của rất nhiều người, và đã nói đến miền Tây thì phải nhắc đến trái cây mà thôi. Ở An Giang có nhiều xoài lắm các bạn ạ, nhiều đến nỗi đi xe máy còn đụng phải đầu. Hy vọng các bạn có dịp review trên chiếc xe 2 bánh tại mảnh đất này nhé. Và đó cũng chưa phải là tất cả những món ăn ok nhất của ẩm thực An Giang đâu.
lần tới nếu có đến đây, đừng ngại chia sẻ những trải nghiệm ẩm thực chân thực nhất của bạn với chúng mình nhé. Hẹn gặp lại và nhớ theo dõi kênh Một Chút Ăn Ngang. Bye bye. Chú cố gắng cách mấy cũng không thắng được Thanh Tân.